Các bạn, đây là cái món thịt nạc chay mình đã làm xong rồi nè các bạn. Đó, các bạn thấy rất là bắt mắt ha. Ăn với cơm cũng rất là ngon các bạn. Mà các bạn có thể ăn chung với lại bánh mì ha, hoặc là bún, ăn cũng rất là hấp dẫn luôn các bạn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là thịt nạc ha, mà thịt nạc chay á các bạn. Giờ thì trước tiên thì mình sẽ giới thiệu với các bạn các nguyên liệu ha. Đây là 50g sườn non nha các bạn. Mình đã ngâm sẵn nó như mềm rồi nè các bạn. Rồi, tiếp theo đó là đây là tàu hũ ki tươi nha các bạn ha. Tàu hũ ki tươi mà nó như thế này nè các bạn, thì mình sẽ sử dụng nó 200g ha. Còn đây là tàu hũ trắng, một miếng tàu hũ trắng mà tàu hũ non đó các bạn ha. Các bạn mua cái miếng tàu hũ non bóp vô nó có độ đàn hồi như thế này nè, mình sẽ làm cái miếng thịt nạc chay của mình nó sẽ ngon hơn nha. Các bạn luộc và các bạn dắt cái dần cho nó giã nước đó các bạn, nó ráo thiệt là ráo nước nha. Rồi tiếp theo gia vị thì của mình sẽ có đây là tiêu nè các bạn. Ở đây là 1 muỗng cà phê tiêu ha, 1 muỗng canh hạt niêm, 1 muỗng canh hạt niêm nè các bạn, nửa muỗng cà phê bột ngọt ha, 1 muỗng cà phê muối, và đây là một cái chén sữa đặc. Rồi bây giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Thì mình sẽ xé cái phần sườn non này ra nha các bạn. Các bạn sẽ xé thiệt là nhuyễn nó ra nha. Các bạn xé nó như thế này nè, hoặc là các bạn có thể bắt các bạn xé đi tới nữa nó sẽ có cái xớ thịt ngon hơn nha các bạn. Nếu mà các bạn xắt thì cái xớ của nó sẽ không ngon ha. Đó, các bạn sẽ xé như thế này cho đến hết những cái miếng tàu hũ của cái miếng sườn non này của mình ra nha các bạn. Đó. Các bạn, mình đã xé nó xong rồi nè các bạn ha. Mình đã xé cho nó tơi ra nè các bạn, xé mịn như thế này ha. Thì các bạn có thể để nguyên như thế này, hoặc là các bạn có thể cắt nó ra. Bây giờ mình sẽ cắt nó ra cho nó tất nữa mình nhồi cho nó dễ á các bạn ha. Mình sẽ cắt cho nó đôi ra như thế này nè các bạn. Nếu mà các bạn muốn mà khỏi cắt á, thì lúc mà mình ngâm cái sườn non của mình đó các bạn, thì các bạn cắt nhỏ đó ra đi ha, rồi mình xé cho nó dễ. Hồi nãy mình không có cắt, bây giờ mình sẽ cắt nó như thế này. Đó các bạn, mình đã làm cắt xong ha. Giờ tới cái phần tàu hũ ki tươi nè các bạn. Cái phần tàu hũ ki tươi này thì các bạn xắt nhỏ nó ra nha. Các bạn xắt thiệt nhuyễn á. Đây, mình sẽ xắt nó ra. Các bạn xắt như thế này cho nó hết cái phần tàu hũ của mình ra nha các bạn. Bây giờ cái phần tàu hũ ki tươi nè các bạn, mình đã xắt nhuyễn nó ra như thế này rồi ha. Đó, mình đã xắt nhuyễn nó ra như thế này rồi nè. Bây giờ tới cái phần
cái miếng tàu hũ nha các bạn nha. Đây là cái miếng tàu hũ của mình nè. Bây giờ mình sẽ bóp nó ra nha. Các bạn lấy một cái miếng khăn á nha, hoặc là một cái miếng vải gì cũng được đó các bạn. Thì mình sẽ bóp dắt cái nước của nó ra cho nó thiệt là khô nha các bạn. Mình sẽ dùng một cái góc khăn lược này nè. Các bạn thấy ha, mình sẽ dắt cái nước nó ra. Các bạn dắt cho thiệt là khô nha. Bóp cho nó mịn ra. Dắt cho nó không còn một miếng nước nào hết trơn các bạn. Cái này mình dặn nó đã khô rồi nè các bạn. Các bạn thấy có nước trong này ha. Nè, mình bóp nó lại nó non quá các bạn. Nó trào cái phần thịt tàu hũ của mình ra luôn rồi nè. Đó, các bạn dắt cho nó đừng có còn một nhiễu nước nào xuống hết trơn nha. Rồi, bây giờ thì mình sẽ để vô mình trộn thôi nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ cho cái phần tàu hũ mình đã dắt xong ra đây. Các bạn bóp cho nó nhuyễn nha. Nè, mình đã bóp cho nó nhuyễn rồi đó các bạn. Dắt hết nước, các bạn dắt cho nó khô nước là tự động nó sẽ nhuyễn ra ha. Lúc lắc xin lỗi các bạn nha, mình đã đỡ trúng cái chân máy ha. Giờ tàu hũ ki tươi mình cũng sẽ tả nhuyễn rồi, mình cũng sẽ trộn vô đây luôn. Cái này đấy thì các bạn có thể để vô cối quay sinh tố á, các bạn có thể xay cái phần tàu hũ ki tươi này cho nó thiệt mịn nha. Giờ mình đã sắc cho nó nhuyễn rồi các bạn, cho nên một lát nữa mình sẽ nhồi rồi mình chiên cho nó đỡ. Rồi bây giờ cái phần sườn non này mình cũng sẽ cho nó vô đây luôn. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho cái phần gia vị vô nha các bạn nè. Ở đây là một muỗng cà phê muối ha nè các bạn, nửa muỗng cà phê bột ngọt, một muỗng canh hạt nêm và một muỗng cà phê tiêu xay nha các bạn, mình sẽ cho vô đây luôn. Và cuối cùng thì mình sẽ cho là sữa nha các bạn, sữa đặc ha. Thì các bạn sẽ cho vào cái chén nhỏ nhỏ vậy nè. Các bạn cho mình một chén đi ha. Các bạn để nhiều sữa thì nó ngon nha các bạn. Và tiếp sau đó mình sẽ cho thêm một ít bột nha các bạn. Các bạn cho một ít bột để đã tạo cái độ kết dính của cái phần tàu hũ của mình, nó sẽ ngon hơn ha. Đây mình hết rồi, cho mình sẽ cho một ít bột giòn, chiên giòn đó các bạn. Là 75, cái này thì nó 75g đó các bạn. Bọc này nè, cái bọc này thì nó tới 150g lần mà mình xài vào đó hết phân nửa rồi, cho nên nó còn phần nửa rồi các bạn. Các bạn trộn nó lên, các bạn nhồi nha. Mình sẽ dùng tay mình nhồi đi cho nó mau các bạn ơi. Các bạn nhồi cho đến khi cái phần hỗn hợp này của mình nè các bạn, cho nó thiệt là nhuyễn ha, nó trộn mịn vào nhau cho nó tạo thành một cái khối luôn đó các bạn. Thì nó sẽ ngon và dai hơn nha các bạn. Rồi các bạn có thể nêm thử ha, nếu mà vừa ăn thì thôi, còn nếu mà nó chưa vừa ăn thì các bạn có thể nêm thêm gia vị nha. Giờ mình đã nhồi cho nó xong rồi nè các bạn ha. Mình đã tạo một cái khối dẻo như thế này ha. Giờ thì mình sẽ các bạn sẽ nặn thành những cái hình mà những cái miếng thịt đó các bạn. Thì các bạn cứ lấy một miếng như thế này.
bạn lấy ít đó, một miếng mỏng như thế này nè các bạn. Thì các bạn cứ nắn nó như thế này nè, thì nó vừa cái miếng thịt của mình ăn nó bị lớn á, thì các bạn cứ việc thắng nó, nắn nó bị lớn ha. Đó, mình sẽ tạo cho nó cái miếng thịt của mình nó bị lớn nè. Đó các bạn. Rồi các bạn làm như thế ha, cho đến hết cái phần thịt này của mình nè các bạn. Các bạn cứ ép nó ra đi. Đó. Vậy đó các bạn. Mình đã cho thêm vào đây một muỗng dầu ăn á các bạn, mà các bạn mình quên nói cho các bạn hàng ấy ha. Mình sẽ cho vào đây thêm một muỗng dầu ăn nữa để cho cái miếng thịt của mình nó sẽ bóng hơn nha các bạn. Nếu các bạn không mà nắn bằng tay thì các bạn có thể mà để vô trong một cái bọc ha. Để mình này nó hơi chật. Mình sẽ để vô trong một cái bọc như thế này nè các bạn. Múc một muỗng. Các bạn có thể múc nhiều hơn ha, nếu các bạn thích. Mình có thể ép nó ra như thế này nè các bạn. Các bạn nắn cho nó tròn tròn lại á, các bạn xê cho nó tròn tròn lại ha, thì các bạn có thể làm ra một cái miếng. Các bạn có thể làm bất cứ cái hình gì mà bạn thích. Đó, cái miếng thịt. Nè, các bạn thấy không? Mình ép như thế này thì cũng rất là dễ các bạn. Đó, các bạn có thể làm như thế này ha, hoặc là các bạn làm cái miếng nhỏ hơn. Các bạn làm những cái miếng nhỏ nhỏ như nè các bạn. Mình đem mình kho cũng rất là ngon nha các bạn. Đã làm xong rồi nè các bạn. Đã nắn xong những cái miếng thịt này ha. Giờ mình sẽ bắt chảo là mình chiên nha các bạn. Mình sẽ đợi cái chảo mình nóng ha. Rồi bây giờ cái chảo của mình thì nó đã nóng rồi đó các bạn. Các bạn sẽ cho dầu vô đây. Lúc đầu thì các bạn để lửa hơi lớn nha. Tại vì cho cái chảo với lại dầu của mình cho nó, cái chảo của mình nó đã nóng thiệt nóng rồi nè các bạn. Mình sẽ cho cái phần thịt này vô mình chiên nha. Các bạn chiên cho nó vàng đều hết hai mặt nha các bạn. Nó đã vàng rồi nè các bạn. Giờ mình sẽ chở nó được một ít miếng rồi đó các bạn. Rồi mình sẽ chở nó thêm ha, chở cho nó hết ha.
Ừ. Đó, các bạn, nó đã vàng như thế rồi đó các bạn. Thì cái món thịt nạc của mình á thì cơ bản giờ thì nó cũng đã hoàn thành rồi đó các bạn ha. Các bạn, cái món này thì các bạn có thể ăn lại với cơm ha, hoặc là với bún rồi cũng rất là ngon. Các bạn có thể đem đi kho rồi cũng được ha các bạn. Cái món này các bạn có thể đem nướng nha. Các bạn chiên như thế này nè. Rồi xong á các bạn đem ướp cái gia vị của thịt nướng á các bạn. Thì các bạn đem nướng cũng rất là ngon nha. Để mình ăn với lại bữa ăn sáng rồi đó các bạn. Rất là bắt ha. Cái món thịt nạc chay của mình cơ bản giờ nó cũng đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha. Các bạn, cái món này thì mình làm như thế này nè các bạn có thể bảo quản ăn được 2-3 hôm nha các bạn, 3-4 ngày nha các bạn.